My lord, we have located the new ring. Send the Nazgûl, all of them. I know what you fear, Tali. Trong một thế giới đầy sự hỗn loạn, đấu tranh như trung địa thì các cuộc chiến là điều hiển nhiên luôn xảy ra, không chỗ này thì sẽ là chỗ khác. Từ đó, vũ khí trở thành một thứ không thể thiếu của mỗi một vị tướng hay một binh lính trong các bên. Thứ vũ khí được cho là phổ biến nhất trong biên chế của mọi quân đội tại Trung Địa đó chính là những thanh kiếm. Với cách chế tạo dễ dàng, đa dụng trong mọi trường hợp nên nó được sử dụng trong mọi loại quân. Bất kỳ một nhân vật nào sinh sống ở Trung Địa đã là một người chiến đấu vì sự tự do cho các dân tộc hay bành trướng xâm chiếm Trung Địa thì đương nhiên họ sẽ đều phải sử dụng được thành thạo các loại kiếm. Và trong phim Chúa tể của những chiếc nhẫn hay The Hobbit đều đã xuất hiện những thanh kiếm quý giá được đặt tên như thanh kiếm Narsil của Aragorn sử dụng. Đó là thanh kiếm được rèn từ kỳ 1, chuyển qua nhiều đời vua của Númenor, thậm chí đã từng cắt đứt ngón tay đeo nhẫn chúa của Sauron. Hay thanh Orchid mà Thorin sở hữu khiến kẻ thù phải khiếp sợ khi nhìn thấy nó xuất hiện. Bilbo Baggins cũng sở hữu một thanh kiếm của tiên tộc được gọi là Sting. Mặc dù nó chỉ được coi như một thanh dao dọc giấy, nhưng với một con người nhỏ bé như Bilbo thì đó vẫn là một thanh kiếm hoàn hảo đối với ông. Herurim là thanh kiếm được sở hữu bởi hoàng tộc của Rohan, đó là một thanh kiếm cổ nổi tiếng. Hay như lãnh chúa Elrond thì thanh kiếm mà ông sở hữu có tên là Hadafang, là thanh kiếm của bà nội ông tại kỳ thứ nhất của Trung Địa. Một thanh kiếm cũng cực kỳ nổi tiếng xuất hiện xuyên suốt trong 6 phần phim đã lên màn ảnh, trong cả Chúa tể của những chiếc nhẫn và The Hobbit, vì người sở hữu thanh kiếm đó chính là pháp sư xám Gandalf, ông đi tới đâu thì thanh kiếm sẽ ở đó. Trong phần 1 The Hobbit, chúng ta được biết nguồn gốc việc Gandalf sở hữu thanh kiếm đó và được lãnh chúa Elrond giải đáp rằng thanh kiếm có tên là Gramling của đức vua xứ Gondolin. Nhưng đó chưa phải là tất cả, thanh kiếm cũng có một lịch sử bi tráng, hào hùng, theo như nhận xét của mình là còn hơn cả thanh kiếm Narsil chém ngón tay đeo nhẫn chúa mà Aragorn sở hữu. Vậy thanh kiếm Gramling mà Gandalf sở hữu có nguồn gốc từ đâu? Hành trình trước khi tới tay của Gandalf như nào? Và số phận của nó sau khi Gandalf rời khỏi Trung Địa ra làm sao? Hãy cùng mình tìm hiểu trong video này nhé! Thanh kiếm Gramling là thanh kiếm của Turgon. Turgon là một hoàng tử của tiên tộc Nodor, con trai thứ hai của đức vua tối cao của tiên tộc Nodor Fingolfin. Ông có một người anh trai nữa tên là Fingol và dưới ông là hai người em, một trai một gái nữa. Hầu hết các thanh kiếm của các hoàng tử Nodor đa phần được rèn tại Thiên Quốc. Khi sang tới Trung Địa, họ không còn rèn vũ khí nữa vì mục tiêu của họ là đánh bại được chúa tể bóng tối Morgoth nên vũ khí của họ sẽ phải là chuẩn bị sẵn từ Thiên Quốc. Nhưng khi vương quốc ẩn giấu Gondolin của Turgon được hoàn thành thì tại vương quốc có riêng một nơi rèn kiếm rất là nổi tiếng, nhà của những cây búa thịnh nộ, nơi đây quy tụ rất nhiều thợ rèn điêu luyện tại Trung Địa. Bao gồm cả Celebrimbor, cháu nội đích tôn của Fëanor cũng đã tới đây phục vụ cho Turgon tại vương quốc. Celebrimbor chính là người đã rèn ra 3 chiếc nhẫn sức mạnh cho tiên tộc về sau và sợi dây chuyền mà Aragorn đang đeo trên cổ. Và có một điều đặc biệt tại xưởng rèn này ở Gondolin, đó là những thanh kiếm được rèn ở nơi đây thì sẽ phát sáng xanh lạnh cảnh báo khi mà có sự xuất hiện của orc xung quanh. Đây là một sự sáng tạo của các thợ rèn nơi đây khi đã cho thêm quyền năng vào các thanh kiếm, tăng độ phản xạ cũng như cảnh báo nguy hiểm tới gần, một điều cực kỳ quý giá trong thời kỳ chiến tranh khốc liệt như của kỳ 1 của Trung Địa. Thanh kiếm phát sáng xanh lạnh nổi tiếng mà chúng ta biết tới đó chính là thanh Sting của Bilbo, sau này đã được Frodo sử dụng. Nó đã cảnh báo nguy hiểm cho hai bác cháu Baggins không biết bao nhiêu lần, giúp cho hành trình của họ bớt rủi ro nhiều hơn. Có một điều mà trong phim không mang tới, đó là không chỉ mỗi thanh Sting mà cả thanh Gramling và thanh Orchid cũng đều làm được như vậy. Điều đó cho thấy thanh Gramling đã được rèn tại Gondolin dành riêng cho đức vua Turgon chứ không phải được rèn tại Thiên Quốc. Vương quốc Gondolin được hoàn thành vào năm 116 của kỷ thứ nhất. Tới khi trận chiến muôn vàn nước mắt diễn ra vào năm 472 thì Turgon đã sử dụng Gramling trên tay.
vậy nên có thể thanh Gamling đã được rèn ra trong khoảng thời gian này. Gamling là một thanh kiếm có chiều dài là 120cm thuộc loại trường kiếm, loại kiếm mà phải dùng cả hai tay để cầm, nhưng với Gandalf và Turugon thì họ khá là cao nên chỉ cần cầm một tay là đủ. Phần thân kiếm dài và thẳng có màu trắng, còn phần mai kiếm có màu vàng, trên đó có khắc những dòng chữ rune cổ của tiên tộc. Lũ óc gọi thanh kiếm là Peter, một cái tên mang tính chất thô thiển. Thanh kiếm lần đầu được lộ diện là vào thời điểm diễn ra trận chiến muôn vàn nước mắt, khi Turugon mang 10.000 quân Gondolin tới phụ giúp cho anh trai mình là Fingon đang giao chiến với phe bóng tối. Tuy nhiên thì trận chiến này lại không đề cập quá rõ tới những hành động của Turugon, nên những thành tích mà ông đạt được trong cuộc chiến là không được nhắc tới. Nhưng từ khoảng thời gian này, lũ óc bắt đầu gọi thanh Gamling là Bitter thì chắc hẳn là Gamling đã thực sự làm cho lũ óc phải khiếp sợ đến tột độ. Con số thương vong do Gamling gây ra cho lũ óc phải là cực kỳ lớn để chúng phải run sợ và đặt tên cho nó. Sau cuộc chiến muôn vàn nước mắt thì anh trai Turugon là Fingon thiệt mạng, danh hiệu đức vua tối cao của tiên tộc Noldor được Turugon thừa kế, vũ khí của ông bắt đầu được để ý tới nhiều hơn. Sau đó, gần 40 năm sau, khi mà Morgoth có được thông tin về vị trí của Gondolin do một kẻ sống tại Gondolin phản bội chỉ điểm cho hắn, vậy là Morgoth đã mang đội quân mạnh nhất của mình tấn công vào Gondolin. Đây là trận chiến thứ hai mà Gamling tham gia và cũng là lần cuối cùng mà Gamling được sát cánh bên cạnh chủ nhân đầu tiên của nó, khi mà Turugon đã phải bỏ mạng tại cuộc chiến tấn công vào Gondolin này. Từ thời điểm này, thanh Gamling hoàn toàn rơi vào quên lãng, không còn ai nhắc tới nó nữa, nó biến mất không khác gì những thanh kiếm quý khác của các hoàng tử Noldor cũng đã thiệt mạng tại kỷ thứ nhất của Trung Địa. Hơn 6.000 năm sau, tới thời điểm mà đoàn đồng hành của Thorin và Gandalf thực hiện nhiệm vụ chiếm lại vương quốc Erebor của người lùn từ dòng Smaug, khi đi qua một hốc chữ của lũ trồn, Gandalf đã vô tình tìm thấy thanh Gamling và Orchid tại đây. Cách lý giải tại sao thanh Gamling lại xuất hiện ở một hốc chữ của lũ trồn có thể là khi Gondolin sụp đổ, bên phe bóng tối tham chiến có sự góp mặt của các con rồng. Thời điểm mà Turugon hy sinh thì có một con rồng đã cuốn thân vào quanh tòa tháp mà Turugon đang đứng, khi trên tay ông vẫn còn đang cầm Gamling, khả năng rất cao chính là con rồng đó đã chiếm lấy thanh Gamling. Bản tính của loài rồng thì chính Smaug trong The Hobbit cũng đã thể hiện rõ, chúng rất thích vàng và các báu vật, vậy nên con rồng này cũng coi Gamling là một báu vật quý giá hay một chiến lợi phẩm của cuộc chiến. Nên thanh kiếm đã được nó mang ra khỏi Gondolin, và khi trận chiến thịnh nộ diễn ra, đa số các con rồng đều đã bị quân đội Thiên Quốc giết, chỉ có một số ít là chạy thoát được và chúng đã mang theo thanh kiếm cùng với các báu vật chạy xuống phía nam để ẩn náu. Khoảng những năm 2000 của kỷ thứ 3, có một con rồng tên là Skatha đã bị một thủ lĩnh người Elthel, tiền thân của người Rohan kết liễu, để lại một đống của cải. Tuy nhiên thì lại có một sự tranh chấp giữa người lùn và người Elthel, người lùn đã thắng và chiếm được toàn bộ số của cải đó. Và rồi những người lùn này đã bị lũ trôn phục kích, số báu vật đó lại được chuyển tới tay của lũ trôn và thanh Gamling đã được làm lại tại hốc chữ đó từ thời điểm này, nhưng đây mới chỉ là giả thuyết mà thôi. Quay trở lại với thời điểm mà Gandalf tìm ra thanh Gamling, khi đó ông chỉ biết được đó là một thanh kiếm cổ của tiên tộc. Những dòng chữ rune trên thanh kiếm ông không có đọc được, nhưng chỉ biết rằng đây là một thanh kiếm tốt nên ông đã mang theo bên mình. Khi tới Rivendell, lãnh chúa Elrond đã nhận ra được đây là thanh kiếm Gamling bởi ông đọc được những dòng chữ khắc trên thanh kiếm. Trên phim thì dòng chữ đó được dịch là Turugon, đức vua của Gondolin, người sử dụng thanh kiếm Gamling, kẻ thù của Morgoth. Nạn nhân đầu tiên của Gamling khi vào tay chủ nhân mới đó chính là lũ Goblin. Chúng đã nhận ra thanh kiếm và gọi là Bitter. Khó có thể nói rằng một số orc đến từ kỷ 1 được mà chúng có thể biết được tới cái tên này. Có lẽ đây là một sự truyền miệng trong thế giới của lũ orc về sự khiết đảm của thanh kiếm này. Sau đó, Gamling theo Gandalf tới trận đại chiến của 5 cánh quân. Mặc dù Gandalf không giao chiến quá nhiều với thanh kiếm của mình,
nhưng tới khi Nhẫn Chúa xuất hiện, Gandalf tham gia vào đoàn hộ Nhẫn, ông đã phải sử dụng thanh kiếm để đối đầu với lại Bardock tại Moria. Nhưng trong hồi ức của Gandalf về sự kiện này thì ông không nhắc đến rằng mình đã sử dụng thanh Glamring hay là cây gậy phép của mình để có thể hạ gục được Bardock trong cuộc chiến đỉnh cao giữa hai Maya này. Khi được hồi sinh trở lại và được Đại Bàng Chúa mang về Lorien, thanh Glamring cũng đã được mang về theo đó cho ông sử dụng tiếp tại cuộc chiến Nhẫn, lần này là sử dụng một cách liên tục, một vũ khí không thể thiếu với ông. Nếu Rohan chưa kịp tới tại trận chiến trên cánh đồng Veneno thì có lẽ chúng ta đã được thấy Gandalf cầm Glamring đối đầu với lại Wicking, tạo thành một cuộc chiến đỉnh cao với Solo. Ông sử dụng thanh kiếm Glamring lần cuối là tại trận chiến tại cánh cổng đen, đi theo Aragorn đánh vào cánh cổng của Mordor nhằm đánh lạc hướng cho Frodo có thể tới đối Doom một cách dễ dàng hơn. Sau khi chúa tể bóng tối Sauron chính thức bị tiêu diệt, Gandalf đã hoàn thành được nhiệm vụ mà các vị thần tại Thiên Quốc giao phó. Ông đã rời Trung Điện để về lại Thiên Quốc. Thanh Glamring là một thứ sẽ không cần thiết khi mang về vùng đất bất tử, nên có lẽ Gandalf đã để lại thanh kiếm. Nó được làm lại trong kho tàng của Bellatrix khi mà Gandalf về lại Thiên Quốc. Glamring là một thanh kiếm hết sức đặc biệt tại Trung Địa. Nó không phải là một thanh kiếm có quyền năng mạnh mẽ hay là một hình dạng quá đặc biệt. Nó được biết tới là mang nhiều ý nghĩa hơn là việc sử dụng trong chiến đấu. Những thanh kiếm quý ở kỷ thứ nhất mà được lưu truyền tới tận kỷ thứ 3 của Trung Địa khá là ít, hầu hết là do các hoàng tử Noldor đã thiệt mạng trong các trận chiến, dẫn tới vũ khí của họ cũng đã bị thất lạc khi mà Beleriand chìm xuống đáy biển. Chỉ còn lại vài thanh kiếm là được lưu truyền như thanh Hierophant của công chúa Idril được truyền lại cho Elrond, thanh Lasil có thể đã được Melkor sử dụng và truyền lại cho Elrond trở thành thanh kiếm hoàng tộc cho các đời vua Númenor về sau. Thanh Glamring thì lại không chỉ có đơn giản như vậy, nó được Turugon sử dụng. Turugon ngay từ đầu là một trong hai người mà được thần biển cả Umo đặt hy vọng rằng ông có tiềm năng để đánh bại được chúa tể bóng tối nếu như ông có thời gian để gây dựng một vương quốc đủ mạnh. Đến trận chiến muôn vàn nước mắt, một lần nữa, Turugon lại là hy vọng của tiên tộc Noldor, thậm chí còn là hy vọng cuối cùng để có thể đánh bại được Morgoth khi anh trai của ông là Fingon đã hy sinh. Thừa kế lại danh hiệu đức vua tối cao của tiên tộc Noldor tại Trung Địa, có nghĩa là trách nhiệm của ông giờ đây là quá lớn, ông phải gánh vác sứ mệnh của cha và anh trai mình đã từng làm, đó là đối đầu với các thế lực bóng tối. Khi ông hy sinh, những hy vọng đó chưa bao giờ biến mất, mà nó được thể hiện lên thứ đại diện cho ông, đó chính là thanh kiếm Glamring. Như một điều kỳ diệu, nó đến được tay của pháp sư xám Gandalf, hiện cũng đang là một người nuôi dưỡng hy vọng thắng được phe bóng tối tại kỷ thứ 3. Điều đó khiến cho Gandalf trở thành người tiếp tục được nắm giữ những kỳ vọng từ những chiến binh đã chiến đấu cho sự tự do của Trung Địa khi xưa, mặc dù thời kỳ đó họ chiến đấu là vì sự trả thù nhiều hơn là đánh vì sự bành trướng của phe bóng tối. Gandalf sẽ phải hoàn thành tiếp những kỳ vọng dang dở mà Turugon suýt đã làm được điều gì đó nếu như ông không bị phản bội, và điều này thì sẽ chỉ có một vài người là có thể cảm nhận và nhìn ra được. Một trong những người đó không ai khác chính là lãnh chúa Elrond. Trong những bản thảo khác của Tolkien, cụ có ghi rằng lý do mà Gandalf không đọc được những dòng chữ trên Glamring khi nhặt được nó là vì nó vẫn còn dính máu đen của lũ orc, nên khi tới Rivendell, Elrond mới là người đầu tiên nhận ra thanh kiếm. Như mình đã nói ở trên, thanh kiếm Hierophant của Elrond là của bà nội ông, công chúa Idril, mà Idril lại là con gái duy nhất của Turugon. Theo gia phả thì Glamring chính là thanh kiếm của cụ Elrond. Nếu là một người khác cầm vào thanh kiếm đó, chắc chắn Elrond sẽ phải thu hồi lại thanh kiếm của gia tộc mình, đảm bảo nó không bị nhuốm bẩn bởi những tâm hồn đen tối. Nhưng người đang cầm thanh kiếm lại là Gandalf, một con người được cho là sẽ mang lại sự bình yên cho Trung Địa. Elrond như thể là một người đại diện cho Turugon, đồng ý để Gandalf có thể cầm được vào thanh kiếm tràn đầy hy vọng này. Glamring sẽ cùng với nhẫn lửa Narya sẽ cùng là những kỷ vật hy vọng của Trung Địa, giúp cho Gandalf hoàn thành được sứ mệnh mang lại sự hòa bình cho Trung Địa. Nếu các bạn để ý sẽ thấy thanh kiếm Glamring được mình sử dụng trong một phần logo của King,
đó là vì thanh Gam Ring là thanh kiếm mà mình yêu thích nhất trong thế giới này. Sự yêu quý đó đến từ chính nhân vật mà mình thần tượng, Turugon. Và việc đưa thanh kiếm lên logo cũng là một sự hy vọng của mình, hy vọng rằng cộng đồng chúa nhẫn của mình cũng sẽ có thể phát triển lớn mạnh không kém gì các khu vực khác trên thế giới, nhất là khi sắp tới sẽ có cả một series phim về chúa tể của những chiếc nhẫn. Nói về phim thì khi lên phim, điểm khác biệt lớn nhất của thanh Gam Ring đó là nó không có được sự phát sáng khi gặp orc. Điều này là để làm nổi bật thanh Sting của Bilbo hơn, vì khi chạm trán lũ Goblin, chúng nhận ra thanh Gam Ring cũng là vì thanh kiếm đã phát ra ánh sáng xanh lạnh. Trong phim đã cho thấy thanh Gam Ring đủ mạnh để xuyên qua được lớp da thịt của Balrog, được Gandalf sử dụng trực tiếp để đánh bại được Balrog, một điều vẫn khá là mơ hồ trong nguyên tác. Dòng chữ trên thanh kiếm nói thẳng ra là cũng được đạo diễn bịa ra đấy, vì trong nguyên tác, cụ Tolkien chỉ nói rằng tên của thanh kiếm được đặt trong chữ rune chứ không nhắc cụ thể ý nghĩa của dòng chữ này. Và mình cũng muốn chia sẻ rằng là thanh Gam Ring được bán đầy ra trên các trang mạng với giá là hơn 200 đô cho một thanh Gam Ring dài 1m2 y như ở trong phim ấy, và còn có thể yêu cầu người ta khắc chữ lên đó nếu bỏ thêm vài chục đô nữa. Tuy nhiên nếu đang ở Việt Nam thì sẽ khó sở hữu được nó cho việc trưng bày vì các quy định nghiêm ngặt của nước mình, nên mình nghĩ mọi người nên in 3D để thỏa mãn sự yêu thích với thanh kiếm vừa lành mạnh vừa an toàn. In the fires of Mount Doom, a ranger and a wraith, bound together in death, crafted the one thing. Nếu các bạn thấy video này hay và hữu ích thì hãy nhớ nhấn like và đăng ký kênh ủng hộ mình để mình có động lực hoàn thiện các video sau thật là tốt hơn. Và đừng quên ấn thông báo để không bỏ lỡ các video tiếp theo. Tham gia group chúa nhẫn trên Facebook để cùng trao đổi, chia sẻ về thế giới của chúa nhẫn. Xin chào.